Hai anh em, trong bài mình sẽ giới thiệu tới anh em một con bàn phím giá cực kỳ bình dân, cực kỳ hạt rẻ luôn cho anh em. Hơn 300.000 mà được bàn phím cơ, anh em tin không? Rồi mời anh em xem bàn phím cơ này đến từ thương hiệu gì và chất lượng nó như nào nhá. Mình sẽ review chi tiết. Ok. Cái này thì bán trên Shopee. Công nhận bây giờ bàn phím cơ rẻ thật đấy. Đây. Đó, chống sóc này, xốp bọc rất cẩn thận luôn. Rồi. Và đây, bàn phím cơ của chúng ta. Vâng, chỉ với hơn 300.000 anh em đã được sở hữu một bộ bàn phím cơ với những cái tính năng như sau. Đến từ thương hiệu Ziolan. Đấy, hình con sói này. Bàn phím này là Blue Switch, Mechanical Switch này, Rainbow Blacklight, có LED RGB, True Short Projection, có cả LED trên bàn phím, cả dưới bàn phím luôn, double LED luôn. High and low key design, thiết kế theo kiểu bàn phím theo kiểu lõm lõm, cái phím theo kiểu lõm lõm hình chữ U. Đó, ở đây đấy, thương hiệu này. Đó, con này là K2 nhá, mã của nó là K2. Đây mặt sau thì cũng những cái thông tin như vậy, hình sản phẩm đây, UK Rep, EC Rep, những cái thông tin khác này. Đó, made in. Rồi anh em muốn mua bộ sản phẩm bàn phím giá rẻ này, mình sẽ để link mua dưới video nhá. Hơn 300.000 mắc rẻ luôn. Hồi trước bàn phím cơ anh em muốn sở hữu đắt lắm, bàn phím giả cơ hồi đấy thì ngồi 200 rồi, bàn phím cơ có 300 thôi, đắt hơn 100.000, thực sự rẻ. Đây anh em, và anh em chỉ bỏ ra hơn 100.000 để sở hữu một con bàn phím cơ. rồi cây chuông gồm có 87 phím Rainbow Blacklight các thứ vân vân. Đây là sách giới thiệu này. Đó, có 10 chế độ đèn led. Đấy, cái thông số này. Ok, bên trong vẫn còn một cái lớp bọc nữa. Ui, màu xanh đẹp chưa? Thì con này có 4 phiên bản nhá, 4 màu. Đấy, ui, màu xanh này nó kiểu bạn nữ thì có thể đặt màu hồng, màu xanh, màu trắng, màu hồng, màu đen. Mình thì thích màu hồng cả màu xanh kiểu này. Đấy, mình không thích màu đen, màu trắng. Đó. Đấy là kiểu manly. Đấy, thì có anh có thể đấy, 4 màu để anh em lựa chọn. Rồi, và đây là dây cắm USB nha anh em, đầu USB này theo tiêu chuẩn. Đó, dây cắm thì không có gì giới thiệu nhiều. Đường kính của dây khá là to này anh em này. Đó, và đây giới thiệu với anh em một bộ bàn phím cơ giá rẻ, chỉ hơn 300.000. Đấy, anh em lưu ý, chỉ hơn 300.000 anh em sẽ được bộ bàn phím 87 phím. Đấy, và bấm cho anh em nghe tiếng nhá. Đây, đoạn này nghe tiếng nhá. Đấy, đoạn vừa rồi là mình không chỉnh âm thanh. Đấy, mình để âm thanh gốc để anh em cảm nhận được âm thanh thực tế của bàn phím. Đó, đó là như vậy. 87 phím. Và đây, bấm nó rất là nhẹ. Khi mình bấm này, bấm trên tay nó rất là nhẹ. Thiết kế đúng theo kiểu chữ U nó cong lên này. Đây, đúng chữ U cong lên này. Đó, nên bấm nó thích tay, nhẹ, êm và nảy. Blue Switch. Đây, rất nhẹ, êm và nảy nhá. Thì đây là những cái phím cơ bản. Và chúng ta sẽ có thêm những cái chỉnh âm lượng, chỉnh tăng giảm âm lượng, bật bài, pause bài, next bài gì đấy. Phím những cái phím tắt, chỉnh sáng tối này, chỉnh sáng, chỉnh tối, chỉnh độ tăng giảm đèn led gì đấy. Gõ thích thật, kiểu cái phím nó cong lên nhưng gõ nó thích. Và đây khoảng cách này, khoảng cách từ chân đến phím. Rồi đó, mặt trước mặt sau thì thông tin cụ thể 5V này, công ty, địa chỉ sản xuất, cây 2 DC 5V, và hai cái lẫy để lên. Đấy, ở cái lẫy nhá, ở cái lẫy cũng khá cẩn thận, họ cũng làm luôn cái cao su để chống trơn trượt luôn. Đó, một chi tiết khá là nhỏ nhưng mà họ hoàn thiện rất là tốt. Và những cái chỗ này đều có cao su chống trơn trượt cho anh em. Ở đây có những cái rãnh theo kiểu thời trang thôi, không có gì đặc biệt. Và đây em có thể nhìn thấy này, một chi tiết thú vị khác nữa đây. Chúng ta sẽ có thể lắp dây về hướng này, hoặc là lắp dây về hướng trên này, bên phải này, hoặc là lắp dây ở giữa này. Đó, có 3 chỗ để chúng ta điều hướng cái dây này. Đấy, phù hợp với bàn máy tính của anh em, lắp sang phải, lắp sang trái hay lắp ở giữa, tùy anh em. Đó, rất là hay. Đây cũng là lần đầu tiên mình thấy cái bàn phím có cái kiểu như này luôn. Đó, mình review rất là nhiều bàn phím trên YouTube,
Đấy, rất tiện ích cho người dùng nhá. Mở lên thì cái gạt lẫy mở lên này cũng rất là cứng cáp luôn, chắc chắn. Đó, nói chung là trong tầm giá hơn 300.000 mà hoàn thiện đầy đủ như này thì khá là tốt. Đây, bây giờ mình sẽ test cho anh em hai cái đèn led cả trên cả dưới cho anh em xem. Chúng ta có thể cắm vào sạc dự phòng để test này. Tên đây anh em thấy sao? Đó, chúng ta sẽ thấy đây, đó, đèn led và anh em thấy chưa, sáng cả trên cả dưới luôn, cả trên phím cả dưới phím luôn, double led. Đó. Và đây màu lên khá là sáng. Đây chúng ta sẽ chỉnh sáng tối này. Đó. Đây chế độ 2 này. Đấy, nháy dần đều. Chế độ 3 này. Chế độ 4 này. Chế độ 5 này. Đó, kiểu lướt sóng biển lên xuống. Đấy, anh em muốn nhá, muốn nháy nhanh nháy chậm ấy. Đấy thì chúng ta lại tăng giảm như này. Đó. Bây giờ tăng giảm nhanh này. Đó, nó sẽ nháy nhanh. Đó, nháy điên cuồng luôn. Giảm này. Đó, có mấy chế độ như vậy. Và anh em thấy chưa, trời tối này nhìn nó rất là sáng, nó đẹp. Thể hiện rất rõ chi tiết. Ổn không? Trong tầm giá hơn 300.000 quá là ổn á. Đó, ui nhìn này. Ui, đẹp chưa? Ok, đấy chỉ hơn 300.000 thôi. Ok, đấy, sau một hồi gõ thì mình có cảm nhận bàn phím này, những cái phím chính này này, những cái phím chữ này thì mình gõ rất là êm nảy và nhẹ. Còn gõ những cái phím như phím xóa này, đấy, phím xóa này hay phím enter, nói chung là những cái phím mà ký tự nó to ấy, phím ký tự nó to ở trên bàn phím này thì nó sẽ nặng hơn một chút. Đấy, nó nặng hơn, nó cứng tay hơn là so với chúng ta gõ những cái phím chữ như này. Ở đây những cái giải này này, những cái giải này đó sẽ gõ nó sẽ êm hơn, nó sẽ nhẹ hơn. Còn những cái phím như này, phím Ctrl, phím Shift, phím Tab, phím xóa, phím Enter gì đấy nó sẽ nặng tay hơn nha anh em. Đấy. Và anh em có thể thấy cái logo cũng sáng đèn luôn nhá. Rồi, link sản phẩm này mình sẽ để dưới video cho anh em nhé. Như vậy trong video này mình đã giới thiệu nhanh bộ bàn phím 87 phím P2. Anh cảm thấy video hay và thú vị thì đăng ký kênh cho mình. Cảm ơn for video. Bye bye. Vâng, bây giờ anh em thấy bàn phím cơ rẻ không? Mắc rẻ luôn, ai cũng có thể sử dụng bàn phím cơ này. Việc gì chúng ta phải mua những bàn phím giả cơ nữa đúng không?